Một cô gái vừa mới đã được ông cụ 70 tuổi đến tỏ lòng chân thành. Nhưng hóa ra ông chỉ lòng muốn nhận cô ấy làm học trò. Còn cố thuyết phục cô giúp ông thi đấu võ thuật nữa chứ. Ông nội đúng là cứng đầu. Ông ấy giỏi thế này, chắc chắn không sao đâu. Đợi ông ấy chán thì sẽ quay về thôi. Mọi người đừng lo nhé. Ông nội mà không sao thì tốt. Nếu ông có chuyện gì, tôi sẽ xử lý cậu đầu tiên đấy. Lần này toàn là do cậu gây ra. Bình thường Kiều Vũ Hiên có thể nhịn mấy chuyện nhỏ, nhưng chuyện lớn thì tuyệt đối không để yên đâu. Đúng lúc này, có tiếng gõ cửa vang lên. Kiều Gia Y nhớ tới anh chàng đẹp trai lần trước từng gặp. Nghĩ chắc lại là bạn chiến đấu của Kiều Vũ Hiên tới tìm. Má cô hơi ửng hồng, vội vàng lắng tai nghe. Nhưng người đến lại là Lưu Kỳ Phong. Tôi đến để cảm ơn đây. Lưu Kỳ Phong chỉ vài câu ngắn gọn, đã kể lại chuyện vừa được người tốt giúp đỡ. Ông không hỏi tên Giang Cảnh, chỉ nói đó là một cô gái. Kiều Vũ Hiên nhờ tới mấy vết thâm tím trên người Kiều Gia Ý. Chắc là em gái tôi, mời ông vào nhé. Vừa nãy vì chuyện của Kiều Gia Ý, cậu đã bực mình với thái độ thờ ơ của ông giờ lại không vui, nhưng nghe em gái làm chuyện tốt. Mặt cậu dịu đi chút. Em vừa đi giúp người hả? Sao không kể? Mấy vết thương này là do đánh nhau với kẻ xấu à? Kiều Gia Ý ngớ người. Giúp người gì cơ? Mấy vết này rõ ràng là bị đánh mà. Tôi là em gái cậu, nhưng người cứu tôi không phải cô ấy. Thế là ai? Nghe bảo là người bán thịt heo. Có phải người nhà cậu không? Hay là ông ấy nhầm lẫn gì rồi? Thế cũng là em gái tôi. Ông ngồi đi ạ. Nhưng em ấy chưa về. Không biết đi đâu mất rồi. Nếu người không có ở đây, tôi xin phép không làm phiền nữa. Tôi chỉ muốn mang chút quà tới cảm ơn thôi. Trong túi có không ít tiền mặt, còn cả mấy thứ quan trọng nữa. May nhờ cô ấy giúp đỡ. Cái này cũng là cho cô ấy. Nhờ cậu chuyển giúp tới tay nhé. Thật là tuyệt vời. Lưu Kỳ Phong nhét phong bì và số liên lạc vào tay Kiều Vũ Hiên. Tôi có nói vài chuyện với em gái cậu. Nếu cô ấy suy nghĩ lại và đổi ý, bảo cô ấy liên lạc với tôi bất cứ lúc nào. Kiều Vũ Hiên nghe mà ngơ ngác chẳng hiểu gì. Ông cụ này, sao lại bí bí ẩn ẩn thế nhỉ? Tiễn Lưu Kỳ Phong đi. Cậu nhìn đống quà trên sàn, thấy ông thật sự rất có lòng. Giang Cảnh cũng tài thật. Ông ấy còn đưa cả phong bì nữa. Không biết bên trong có gì. Người ta để trong đó là không muốn ai thấy. Đừng tò mò lung tung, để Giang Cảnh tự mở xem. Kiều Gia Ý bĩu môi. Nhớ lại dáng vẻ của Lưu Kỳ Phong vừa nãy. Nghe giọng thì chắc là người Tương Giang. Mà trông cũng hơi quen quen. Nhưng có ít tới Tương Giang lắm. Suy nghĩ mãi cũng chẳng nhớ gặp Lưu Kỳ Phong ở đâu. Dù sao được Giang Cảnh giúp, chắc cũng không phải người ghê gớm gì. Nghĩ vậy, cô không đào sâu thêm, mà lại nhớ tới anh chàng đẹp trai làm tin cô rung động. À, anh bạn chiến đấu lần trước tới tìm cậu sao không tới nữa? Cậu hỏi tới 2 lần rồi đấy. Tớ đang nghỉ phép. Khu quân sự cũng không ở đây. Làm gì có bạn chiến đấu nào tìm tớ. Gần Tết rồi. Trên kia chắc cũng chẳng có việc gì gọi tớ. Chắc cậu nhận nhầm người rồi. Kiều Gia Ý không tin lắm. Người đó nhìn giống quân nhân lắm mà. Không tìm Kiều Vũ Hiên thì tìm ai? Lần sau anh ta tới, tớ phải hỏi cho rõ mới được. Giang Cảnh sau khi đưa người tới đồn cảnh sát, lại đi mua khóa và vài thứ linh tinh, rồi mới về nhà. Vừa vào cửa, Kiều Vũ Hiên đã kể hết chuyện của Lưu Kỳ Phong cho cô nghe. Cô thật không ngờ còn có hậu chuyện. Ông ấy còn đưa cái này nữa. Mẹ đúng là siêu thật. Lần trước cũng nhanh chóng hạ gục một kẻ xấu. Giang Cảnh thì chẳng để tâm chuyện này lắm. Nhưng thấy con gái trông đầy tự hào. Khóe miệng cô cũng cong lên vui vẻ. Cô mở phong bì ra. Ngạc nhiên thấy bên trong có 100 đồng tiền mặt. Ông cụ này ra tay hào phóng thật. Nhưng cô chỉ tiện tay giúp đỡ thôi. Nhận thế này thật ngại quá. Cô liếc nhìn số liên lạc. Dùng điện thoại nhà họ Kiều, gọi qua luôn. Ông Lư, tôi nhận lời cảm ơn của ông rồi. Nhưng tiền thì tôi không nhận được. Ông đang ở đâu, tôi mang trả lại nhé. Thế này đi. Cô không nhận tiền, thì tôi mời cô ăn cơm vậy. Chiều nay hoặc trưa mai được không? Giang Cảnh linh cảm Lưu Kỳ Phong vẫn chưa từ bỏ ý định muốn cô học võ. Dù hơi đau đầu, nhưng cô vẫn đồng ý.
Chưa mai nhé. Dù sao gặp mặt nói rõ luôn cũng tốt. Bên kia, Lưu Kỳ Phong cúp máy, vẫn cười tuét tuét vui vẻ. Bạn thân Lý Nam liếc ông một cái. Rốt cuộc ông tìm được hạt giống tốt nào mà vui tới mức này vậy? Trước đây tôi giới thiệu mấy người ông còn không ưng. Dù gì ông cũng có Tinh Hà làm học trò cuối rồi. Còn tìm được ai giỏi hơn cậu ấy nữa? Giờ chỉ biết gặp ai cũng thử thôi. Hy vọng cô ấy làm được. Hôm sau, Lưu Kỳ Phong và Giang Cảnh hẹn ở một nhà hàng quốc doanh. Bên cạnh ông còn có một người đàn ông trung niên. Khí thế hơi giống Lưu Kỳ Phong. Khi Giang Cảnh ngồi xuống, cô thoáng cảm nhận ánh mắt quan sát từ người đàn ông. Nhưng cũng không để ý, đây là tôi trả lại ông. Hôm đó giúp ông chỉ là chuyện nhỏ thôi. Nhận tiền tôi thật sự thấy ngại lắm. Thật tuyệt vời, đừng vội, chúng ta ăn cơm trước đã. Ăn xong rồi nói chuyện. Bạn nhỏ đừng căng thẳng. Hôm nay tôi mời khách. Một là để cảm ơn bạn nhỏ vì đã giúp đỡ hôm đó. Hai là thấy bạn nhỏ có tấm lòng tốt. Muốn nhờ bạn giúp tôi một việc. Ông Lưu ra tay hào phóng thế này. Chắc ở nơi phồn hoa như Tương Giang. Cũng không phải người tầm thường. Tôi chỉ là người bình thường, giúp gì được ông chứ? Việc này của tôi hơi đặc biệt. Chỉ có bạn nhỏ mới có thể giúp được thôi. Lưu Kỳ Phong kể sơ qua. Hóa ra ông là một bậc thầy võ thuật truyền thống. Từ nhỏ đã luyện võ công, lên tới hàng đại tông sư. 30 năm trước, ông sáng lập võ quán Vân Anh vang danh một thời. Nhưng thời thế đổi thay, giới võ thuật cũng rối loạn theo. Đệ tử Vân Anh võ quán người thì gặp nạn, người thì bị thương, từng rơi xuống đáy vực. Suýt nữa bị xóa tên khỏi giới cổ võ. Giờ đây Vân Anh võ quán đã tới đường cùng. Lưu Kỳ Phong dù không màng danh lợi, nhưng không đành lòng thấy võ quán mình tạo ra tan biến như vậy, nên bao năm nay ông luôn tìm cách vực dậy. Thậm chí năm nay còn đặc biệt đăng ký võ quán, tham gia đại hội võ thuật lần này. Lưu Kỳ Phong vốn rất tự tin về chuyện này. Dù Vân Anh võ quán mấy năm qua suy tàn, nhưng vẫn đào tạo được hai đệ tử trẻ xuất sắc. Hai người này là anh em cùng tông. Một người thuộc dòng chính, một người được dòng chính nhận nuôi. Anh em họ trong thế hệ trẻ đều là người nổi bật. Nhưng cách đây không lâu, em gái Trình Phương chẳng rõ vì sao lại rời khỏi Vân Anh võ quán, chuyển sang một võ quán khác. Anh trai Trình Tinh Hà thì bất ngờ bị thương, thế là chẳng còn ai tham gia thi đấu được. Giờ tên võ quán đã được báo lên. Nếu không tìm được người dự thi, trong 5 năm tới sẽ bị cấm tham gia bất kỳ trận đấu nào. Nghe tới đây, Giang Cảnh cuối cùng cũng hiểu ra, hóa ra Lưu Kỳ Phong này